định đã mau tóc tạm kỳ tiền, chờ nàng ra đây cùng ta đối diện. Chẳng hiểu giờ này là giờ nào, hẹn người ta mà không đến. Có người ta bạc, có người ta trả, bố đợi ra đây bố sẽ ngắt nhiêu ngắt nhiêu ngắt nhiêu. Tình Lan ơi, em ra đây từ nãy đến giờ nè. Điêu thuyền dạ. Đây hằng trong đó, đó đã đến đây. Lướt ngàn trùng nhẹ tách đường mây, sông muôn cụm mài chen lá liễu. Nàng qua đây cho ta biểu. Chàng qua đây em biểu. Ta nói nàng qua đây cho ta biểu. Chàng qua đây em biểu. Một biểu không. Hai biểu không. Ba biểu, bốn biểu, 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 biểu. Trời ơi, cái gì mà hai, ba, bốn cái biểu, biểu. Rồi tôi biết biểu cái nào hả? Bây giờ nàng qua không? Thiếp qua không có được. Tại sao nàng qua đây không được? Tại vì nó mắc cái cầu. Nó mắc cái cầu à? Ờ. Cái cầu sao mà mắc? Thì cái cầu nhỏ xíu hả? Em đi qua thì cay, suối em trượt chân. Em té xuống nước rồi uống nước rồi chết làm sao? Hừ, ở đó mà nhõng nhẽo với ta. Về nhõng nhẽo với ông bụng bự đi. Nè, bây giờ nào qua đi không? Chàng qua đây rước em hả? Cái gì? Ta qua rước nàng à? Ờ hả? Hừ, làm gì có chuyện đó. Bây giờ không qua phải không? Không. Không qua thì tôi đứng ở đây hoài. Cái gì? Đứng ở đó hoài hả? Ờ. Được rồi, đứng ở đó đi. Ta đi kiếm cục đá, ta chọi cho. À, trời ơi, chết tôi rồi nè. Đau, đau quá. Chuyện gì vậy điêu thuyền? Bể cái mũi tôi rồi nè. Đau, đau quá. Hưng, trời ơi, cái cục đá ta còn cầm trên tay đây nè. Chọi hồi nào bể mũi. Ủa, chưa chọi hả? Tưởng chọi rồi thì bể mũi, còn chưa chọi thì không sao. Thôi được, để ta qua rước nàng, rồi nàng sẽ biết tay của ta. Nè, lẹ lẹ lên nha. Lẹ lẹ lên à, để tôi chờ lâu, tôi giận à. Điêu thuyền. Ôi da, trời ơi. Chuyện gì nữa vậy? Gãi cái cẳng tôi rồi nè. Cái cẳng sao? À, máu. Máu đâu? Máu trăng sát hả? Coi cái giọng, nhõng nhẽo kìa. Về nhõng nhẽo với ông bụng bự đi. Thôi đi mà ha. Đừng có ghen mà. Chút giận đi mà ha. Người ta giận có chút xíu mà quạo hả? Chút giận đi mà ha. Rồi bây giờ nàng chịu qua chưa? Nè, nắm tay tôi đi, rồi dẫn tôi qua hen. Ừ, đi. À, trời ơi. Cái gì nó vậy? Nó nhỏ nhỏ thôi, la lớn làm người ta hết hồn. Nhõng nhẽo ha. Ừ, đi. À, trời ơi. Cái gì nó vậy? Nè, chàng là quân tử, nắm tay người ta thì nắm cho nhẹ nhẹ. Chàng nắm mạnh làm người ta hết hồn hả? Nắm nhẹ nhẹ hả? Nắm nhẹ nhẹ là nắm sao? Là nắm cho nhẹ nhàng êm ái. Ờ, là nắm vậy phải không? Ui da. Cái gì vậy? Trời ơi, nắm tay người ta không nắm, nhéo người ta hả? Cái gì đâu, nắm mạnh nàng không cho, nắm nhẹ nàng cũng không chịu. Ta biết làm sao bây giờ? Trời ơi, coi kìa, có cái mặt giận kìa. Mặt giận sao? Cái mặt giận thì dễ thương nè. Kệ ta,
mặt tròn méo kệ ta. Giờ sao, chịu qua chưa? À, chịu nè, đi ha. Nè, đi từ từ nha, tôi không có biết lỗi đâu à. Không biết lỗi phải không? Được rồi. Ê ê, sao ôm người ta? Vậy cho nó chắc ăn. Điêu thuyền. Về đi. Ủa, cái gì kỳ cục không hả? Khi không cái biểu người ta qua đây, chưa có nói gì hết trơn hết trọi, rồi cái đuổi người ta về hả? Tại hồi nãy ta nhớ, ta thương, ta muốn gặp nàng. Bây giờ ta hết nhớ hết thương, ta đuổi nàng về đó. Nè, đuổi phải không? À, đuổi thì tôi về. Tôi về với thằng cha bụng bự à. Nàng về đi. Tôi về thiệt à. Tôi về không cản hả? Không. Tôi về thiệt nè. Về đi. Ở đó mà hâm với dọa. Cái mặt đẹp trai nè mà không ưng, ưng chi cái người mặt búp râu rìa, cái bụng bự như là con hạnh ương vậy đó. Ta nói thiệt với nàng, ta điêu thuyền. Điêu thuyền ơi, điêu thuyền à, điêu thuyền. Tôi ở đây nè. Ủa, sao đuổi người ta đi rồi kêu người ta điêu thuyền, điêu thuyền, điêu thuyền? Ta quay lại coi nàng đi chưa, chứ yêu thương gì mà kêu điêu thuyền. Sau duyên tôi ngâm thương
người bảo dù không sanh nhưng đã dần làm dương tử, xin rước dâu về để tình cùng nghĩa tư. Nàng phụ ta để về bên đông gia, nuốt lệ đứng nhìn ai quấn xa. Trời mây chao nghiêng bấn loạn á tâm hồn. Nàng hỡi sao đành mối duyên đầu tan vỡ. Tham chính quyền vinh quang cung vàng để riêng ta ôm nỗi đau. Tình Lan ơi, lẽ nào em giống quên cõi tình lữ phùng tiền đã trao gì đâu. Giọt lệ sầu quên ương mi. Điêu thuyền ơi, bất quy hổ xăm tam ca khẩu hầm trên non ba miệng. Lòng ta không sợ, chỉ sợ cho á thuyền quyên một già. Sáng tỏa ngạt ngào điểm tô đẹp trần gian, nhưng ngờ đâu tình phải ly tan. Ta chung thủy còn nàng bối, trong cố đánh xuôi đàn kia khải ngược. Ai đã đang tâm làm phim lạc tơ chồn. Phụng tiên
anh bé bán vô đồng rác lão gia. Thôi, nếu lời đã hiểu nhau, lưu luyến mãi chỉ sẽ lòng rơi lệ. Nàng về đi. Phùng tiên, đời thuyền như cánh bèo trôi theo dòng. Dòng đời đưa đây về nơi chân trời. Hoàng hôn buông xuống đen bao trùm cổ thân gầy. Lạnh lùng giá băng thiếp cô đơn buồn. Nay phút giây tương phùng, ôi đớn đau trong lòng. Rồi xa nhau ngân trông. Nàng quên sau duyên này kiếp sau mới mong sum vầy. Phùng tiên ơi, lỡ một đời quá cho nên lão tặc thiếp đã chọn cho mình cái chết từ lâu. Chết để tạ tội với người xưa, chết để giữ trọn tiết hạnh. Thiếp còn nâng nơ kiếp sống thừa là mong được một ngày gặp lại cô nhân. Để tất lòng này được to càng, rồi tôi sẽ quy mình chôn chặt nỗi sầu riêng. Nhưng mà ước, ước lắm mà, ước cho ai kia nè. Khi yêu là yêu hẹn kiếp như tham vọng quy quyền chỉ biết cúi đầu gạt lệ. Mặt người ta dẫm nát này, sống không trọn nghĩa tàu khang. Thiếp nguyện mang xuống tuyền đài vô cam. Tuổi hơn đã rõ tấm lòng, hẹn chàng tái ngộ kiếp sau trọn tình. Đúng, bây giờ chỉ có chết mới tỏ lòng chung thủy. Nàng có dám chết không? Nếu mà nàng chết thì ta mới tin. Trời ơi, Phụng Tiên, thiếp đã nói hết lời mà chàng chẳng hiểu. Thôi thì tôi chết đi cho ai vừa lòng. Chết đi, chết đi. Hả? Được rồi, để tôi chết cho ai kia vừa lòng mà. Tôi chết nè. Khoan, khoan, nguyên sinh bãi Phụng Tiên thử đó. Cho biết rõ lòng gia thuyền quy, do nghịch cảnh trơ trêu, bố không thuyền cuộc sống cô liêu. Thiên muôn chết đi cho rồi nè, sống chi mà bị phủ vàng nè. Trời cao đất dài soi xét, nào gian dối thề sống bên em suốt kiếp tàn hơi. Ơi hỡi cục cưng ơi. Không có cục cưng gì hết à. Ơi hỡi tình nương ơi. Không có tình nương gì hết à. Gái sắc ngộ trai tài, duyên lại qua duyên. Thuyền với Phụng Tiên gặp gỡ như nguyên ương liền cánh, như hoa nó liền cánh.